Hi, lại là Trang Thìa đây. Welcome back to my channel. Ngày hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn cách tán phấn mắt mà không cần sử dụng cọ trang điểm, rất phù hợp cho những bạn nào mới tập makeup hoặc là muốn tiết kiệm thời gian trang điểm hàng ngày. Hôm nay mình sẽ sử dụng bảng mắt tông ấm Ornate của Colourpop. Đầu tiên, hãy sử dụng bất cứ một màu phấn mắt lì nào mà bạn yêu thích. Hôm nay mình sẽ sử dụng màu đỏ cam cháy lì để phù hợp với mùa hè đang tới. Dùng ngón áp út lấy phấn mắt và bắt đầu tán từ giữa bầu mắt. Ngón áp út tạo ít lực nhất so với các ngón còn lại, vì vậy sẽ tốt hơn khi chạm lên phần da mắt rất mỏng. Từ khu vực giữa bầu mắt, tán nhẹ nhàng sang hai bên. Đây là cách mình tạo hiệu ứng lan tỏa, kể cả khi không có cọ tán phấn mắt. Tiếp theo, hãy sử dụng bất cứ một màu nhũ nào mà bạn yêu thích. Ngày hôm nay mình sẽ sử dụng màu nhũ cam với ánh vàng đồng để tiệp với màu lì đỏ cam cháy mà mình đã sử dụng lúc đầu. Vẫn là nguyên tắc cũ, dùng ngón áp út lấy phấn mắt, tán từ giữa bầu mắt. Sau đó tán nhẹ nhàng từ phần giữa bầu mắt sang hai bên. Mình sẽ để tất cả các sản phẩm mà mình đã sử dụng trong video này dưới description box cho bạn nào quan tâm nhé. Sử dụng tăm bông đồ nhọn, cái này mình mua ở Lotte Mart. Quệt lấy phấn mắt đỏ cam cháy ban đầu, viền đường chân mi dưới để kết nối với phấn mắt ở trên. Vẫn với đầu bông tăm, quệt lấy phấn nhũ cam ánh vàng ban nãy, viền hốc mắt trong và tán hơi đè lên đường viền cam để tạo sự hòa hợp. Vậy là phần phấn mắt đã xong, rất đơn giản phải không nào? Tiếp theo, mình sẽ sử dụng chì kẻ mắt màu nâu của Silky Girl. Từ đuôi mắt kéo dài khoảng 0,5 cm. Đường kẻ chỉ cần sát đường chân mi chứ không cần quá chính xác. Sau đó viền khoảng 2/3 chiều dài đường chân mi dưới để kết nối với đường mi trên. Bước này bạn có thể bỏ qua nha, mình hay viền ở hốc mắt khoảng 2-3 mm để tạo độ sâu cho mắt. Vẫn là cây tăm bông thần thánh, mình sẽ dùng để kéo dài đường kẻ ở đuôi mắt một cách mềm mại. Điều này sẽ giúp cố định đường kẻ mắt và lấy đi những phần chì thừa có thể gây nhòe sau một thời gian trang điểm. Tương tự như với đường kẻ ở đường mi dưới, dùng bông tăm tán đến khi nào bạn cảm thấy hài lòng với độ mềm mại của chì kẻ mắt. Mình cũng sẽ tán đều phần kẻ ở hốc mắt để tạo độ sâu nhẹ nhàng cho mắt. Vậy là phần kẻ mắt đã xong. Cá nhân mình thấy kẻ chì dễ sử dụng hơn rất nhiều so với kẻ mắt nước. Còn bạn thì sao? Hãy cho mình biết ở phía dưới comment nhé. Kẹp mi từ gốc tới ngọn và theo chuyển động nhấn. Dùng mascara chống nước để lông mi được giữ cong đẹp cả ngày. Trong thời gian tới, mình sẽ làm một video chia sẻ cách mình kẹp mi và dùng mascara sao cho lông mi cong đẹp cả ngày. Các bạn hãy subscribe và nhận thông báo kênh của mình để đón xem nha. Hãy nhớ chốt mascara ở hàng mi dưới để đôi mắt thêm to tròn. Vậy là makeup của ngày hôm nay đã xong. Mình nghĩ điều quan trọng nhất đó là hãy thư giãn và have fun with makeup. Hy vọng là những chia sẻ của mình hữu ích cho các bạn. Mình là Trang Thìa và hẹn gặp lại các bạn trong video tới. Bye!